Euro 2012, chiến công lịch sử của Tây Ban Nha. Tây Ban Nha đã lên ngôi vô địch Euro 2012 đầy thuyết phục sau khi đè bẹp Italia 4 bàn không gỡ trong trận chung kết. La Rosa là đội tuyển duy nhất trong lịch sử bảo vệ thành công chức vô địch Euro. Tây Ban Nha tham dự Euro 2012 diễn ra trên đất Ukraine và Ba Lan với tư cách là đội đương kim vô địch châu Âu và thế giới. Đoàn quân của ngài giàu kém Vicente Del Bosque được đông đảo các chuyên gia đánh giá là ứng viên vô địch số 1 kể từ sau chức vô địch tại Euro 2008. Bóng đá Tây Ban Nha đã thực sự có bước chuyển mình mạnh mẽ. Sau sự ra đi của huấn luyện viên Luis Aragon, Tây Ban Nha vẫn thể hiện được sức mạnh vượt trội dưới thời huấn luyện viên Vicente Del Bosque. La Rosa đã lên ngôi vô địch World Cup 2010 sau chiến thắng đầy kịch tính trước Hà Lan nhờ pha lập công ở hiệp phụ thứ hai của tiền vệ Iniesta. Thành công của đội tuyển Tây Ban Nha trong giai đoạn 2008-2012 gắn với thành công rực rỡ của câu lạc bộ Barcelona. Đội bóng xứ Catalan đóng góp rất nhiều cầu thủ cho đội tuyển quốc gia, trong số đó có rất nhiều người đóng vai trò quan trọng trong cách vận hành lối chơi tiki-taka. Trước khi Euro 2012 diễn ra, huấn luyện viên Del Bosque đã lên danh sách gồm 23 cầu thủ. Nòng cốt của La Rosa vẫn nằm chủ yếu ở hai đội bóng Real Madrid và Barcelona. Barcelona đóng góp 7 cầu thủ, còn Real Madrid có 6 người. Điều đáng tiếc nhất đối với Tây Ban Nha ở thời điểm đó là sự vắng mặt của Gareth Pique và David Villa do những chấn thương rất nặng. Những cầu thủ đã đóng góp rất nhiều trong hai chiến dịch Euro 2008 và World Cup 2010. Ông Del Bosque mang tới Euro 2012 ba trung phong, đó là Fernando Torres, Alvaro Negredo và Fernando Llorente. Torres và Llorente là hai cái tên đã góp mặt tại giải đấu gần nhất, trong khi Negredo được triệu tập để thay thế David Villa. Có đến 3 trung phong thực thụ trong tay, nhưng ngài giàu kém lại gây bất ngờ khi sử dụng tiền vệ trung tâm Cesc Fabregas ở vị trí số 9 trong phần lớn thời gian của giải đấu. Trong sơ đồ 4-3-3 của Tây Ban Nha, Cesc Fabregas được bố trí chơi ở vị trí tiền đạo cắm. Tuy nhiên, cầu thủ của Barcelona thường xuyên lùi về gần với bộ ba tiền vệ trung tâm Xavi, Busquets, Xavi Alonso để thực hiện các tình huống phối hợp nhóm ở giữa sân. Đội hình của Tây Ban Nha nhiều lúc được gọi là 4-6-0 do không có trung phong thực thụ ở trên sân và 6 tiền vệ của Tây Ban Nha thường chơi rất gần nhau. Vai trò của Cesc Fabregas gần như tương đồng với Lionel Messi tại Barcelona khi cùng xuất phát cao nhất trên hàng tấn công nhưng lại không thường xuyên thi đấu gần vòng cấm của đối thủ. Nhiều chuyên gia đã gọi vai trò đó là số 9 ảo để chỉ cầu thủ tiền đạo cầm có xu hướng di chuyển rộng, thường xuyên lùi sâu về giữa sân. Tại Euro 2012, Tây Ban Nha nằm chung bảng với Croatia, Italia và Cộng hòa Ireland. Huấn luyện viên Del Bosque ngay lập tức để Fabregas xuất phát ở vị trí tiền đạo cắm ở trận đấu với Italia. Được đánh giá cao hơn nhưng La Rosa gặp khó khăn trước hàng phòng ngự thi đấu đầy kỷ luật của Italia. Tây Ban Nha phải rất vất mới có thể giành được một điểm trước Italia nhờ pha lập công duy nhất của Fabregas. Trong hai trận đấu tiếp theo, ngài giàu kém cất Fabregas trên băng ghế dự bị và cho trung phong Fernando Torres đá chính. Những chú bò tót dễ dàng đánh bại Cộng hòa Ireland và Croatia với các tỷ số 4-0 và 1-0. La Rosa kết thúc vòng bảng ở vị trí thứ nhất, chạm trán với Pháp ở vòng tứ kết. Fabregas trở lại đội hình xuất phát trong trận đấu với đội tuyển xứ Lục Lăng. Tây Ban Nha không gặp một chút khó khăn nào trước Pháp, dễ dàng cuốn phăng đối thủ nhờ cú đúp của Xavi Alonso. Bước vào vòng bán kết, Tây Ban Nha lại một lần nữa đối đầu đội bóng hàng xóm Bồ Đào Nha. La Rosa từng đả bại Bồ Đào Nha tại vòng 16 đội World Cup 2010. Trận derby Iberia lần này diễn ra hấp dẫn hơn. Bồ Đào Nha với nguồn cảm hứng từ Cristiano Ronaldo đã khiến khung thành của Iker Casillas gặp nhiều sóng gió. Hai đội hòa không bàn thắng sau 120 phút và phải phân định thắng bại ở loạt luân lưu cân áo. Tây Ban Nha thể hiện bản lĩnh vững vàng ở loạt sút luân lưu để có lần thứ hai liên tiếp đánh bại Bồ Đào Nha tại một giải đấu lớn. Qua đó tiến vào trận chung kết Euro lần thứ hai liên tiếp. Trận chung kết diễn ra tại Kiev, Ukraine có lẽ là màn trình diễn đỉnh cao nhất của một đội bóng trong lịch sử giải đấu. Italia đã không còn làm khó được Tây Ban Nha và nhanh chóng sụp đổ chỉ sau 45 phút đầu tiên. David Silva làm tung manh lưới của Buffon chỉ sau hơn 10 phút bóng lăn. Sau đó Jordi Alba nhân đôi cách biệt vào cuối hiệp 1, Tây Ban Nha chơi nhàn nhã. Ở hiệp 2 và có thêm 2 bàn thắng nhờ công của Torres và Mata để khép lại trận đấu với tỷ số 4-0. Tây Ban Nha vô địch Euro lần thứ 3 trong lịch sử của đội tuyển và là lần thứ 2 liên tiếp. La Rosa hoàn tất cú hat-trick vô địch trong giai đoạn 2008-2012 gồm các chức vô địch Euro 2008, World Cup 2010 và Euro 2012. Tây Ban Nha sau đó đã sa sút và không thể tái lập được những chiến tích huy hoàng như trong giai đoạn đỉnh cao. Vòng chung kết Euro 2024, những ngôi sao thế hệ mới sẽ thống lĩnh cuộc chơi. Rất nhiều tài năng trẻ sinh từ năm 2000 trở về sau sẽ xuất hiện tại Euro 2024 sắp tới. Mặc dù chưa có nhiều kinh nghiệm, nhưng với tiềm năng rất lớn của mình, họ được kỳ vọng sẽ tỏa sáng trên đất nước và đem về vinh quang cho đất nước của mình. Một thế hệ ngôi sao mới đang đứng trước cơ hội rất lớn để đưa bóng đá thế giới bước sang một trang mới.
tài không đợi tuổi. Đội tuyển Anh, ứng viên vô địch hàng đầu của Euro 2024 chính là đội bóng sở hữu nhiều ngôi sao trẻ nhất. Bộ ba Jude Bellingham sinh năm 2003, Phil Foden 2000 và Bukayo Saka 2001, thậm chí còn là những trụ cột quan trọng bậc nhất trong đội hình của Gareth Southgate. Dù còn rất trẻ, nhưng họ đều đã là những ngôi sao tấn công hàng đầu thế giới. Bellingham đang là ứng viên quả bóng vàng thế giới sau một mùa giải tỏa sáng rực rỡ cùng Real Madrid, vô địch cả La Liga và Champions League. Phil Foden vừa được bình chọn là cầu thủ xuất sắc nhất ngoại hạng Anh mùa giải 2023 đến 2024, trong khi Bukayo Saka là ngôi sao sáng nhất trong đội hình Arsenal. Không chỉ có bộ ba này, trong thành phần tam sư còn những tài năng trẻ rất đáng chú ý khác. Cole Palmer 2002 và Kobbie Mainoo 2005 có cơ hội dự giải đấu quốc tế đầu tiên trong sự nghiệp nhờ những màn trình diễn cực kỳ ấn tượng trong màu áo Chelsea và Manchester United mùa vừa rồi. Một cái tên còn ít người biết tới là Adam Wharton 2004 cũng rất được chờ đợi sau những gì anh làm được ở Crystal Palace. Một ứng viên vô địch khác là đội tuyển Pháp cũng đặt kỳ vọng lớn ở các tài năng trẻ. William Saliba 2001 đang được các cổ động viên Les Bleus ủng hộ có suất đá chính ở trung tâm hàng thủ sau một mùa giải xuất sắc cùng Arsenal. Cặp đôi vừa vô địch Champions League là Aurelien Tchouameni 2000 và Eduardo Camavinga 2002 được xem là những trụ cột ở tuyến giữa của Les Bleus. Tuy nhiên, cái tên hứa hẹn sẽ tạo ra nhiều cảm xúc nhất là thần đồng Warren Zaïre. Cầu thủ sinh năm 2006 đã phá hàng loạt kỷ lục về độ tuổi ra sân và ghi bàn tại Paris Saint-Germain khi ra mắt. Đội bóng này ở mùa giải 2022 đến 2023, Zaïre ra mắt đội tuyển Pháp tháng 11 năm 2023. Và việc được huấn luyện viên Didier Deschamps triệu tập vào đội hình dự Euro cho thấy anh được đánh giá cao như thế nào ở tuổi 18, đặc biệt ở một vị trí quan trọng như tiền vệ trung tâm. Zaïre vẫn chưa phải là cầu thủ trẻ tuổi nhất tại Euro 2024. Vị trí đó thuộc về tiền đạo cánh Lamine Yamal của đội tuyển Tây Ban Nha. Cầu thủ sinh tháng 7 năm 2007 sẽ bước sang tuổi 17 trước trận chung kết Euro 2024 đúng một ngày. Sẽ thật tuyệt vời nếu Yamal và đội tuyển của mình lọt được vào trận đấu tranh ngôi vô địch ở Berlin. Nhưng ngay cả khi điều đó không xảy ra, việc được góp mặt tại Euro ở độ tuổi mà những người bạn cùng trang lứa còn đang ngồi trên ghế nhà trường đã là một vinh dự lớn với thần đồng của Barcelona. Quan trọng hơn, vinh dự đó không đến từ sự ưu ái của huấn luyện viên Jay Lafiente là nhờ tài năng đích thực của Yamal. Anh đã ghi 7 bàn sau 50 lần ra sân cho Barcelona ở mùa giải 2023 đến 2024. Trong màu áo đội tuyển Tây Ban Nha, Lamine Yamal cũng đang đồng thời giữ cả hai kỷ lục cầu thủ trẻ nhất ra sân và ghi bàn cho những chú bò tót. Gánh nặng trên vai. Trong suy nghĩ của nhiều người, khi một cầu thủ trẻ được triệu tập tham dự giải đấu lớn thì nhiều khả năng cầu thủ đó sẽ chỉ đóng vai trò dự bị chiến lược và ưu tiên việc tích lũy kinh nghiệm để tiếp tục phát triển. Nhưng điều đó không còn chính xác tại Euro 2024, nơi rất nhiều ngôi sao trẻ sẽ bước lên để gánh vác những trách nhiệm lớn. Bên cạnh đội tuyển Anh như đã nói ở trên, đội tuyển Đức cũng đặt rất nhiều hy vọng vào cặp đôi tiền vệ tấn công tài năng cùng sinh năm 2003 là Jamal Musiala và Florian Wirtz. Sau những màn trình diễn ở đẳng cấp vượt xa so với độ tuổi của mình, Musiala và Wirtz được chờ đợi sẽ trở thành nguồn cảm hứng từ những cỗ xe tăng lên đỉnh châu Âu lần đầu tiên kể từ năm 1996. Trong bối cảnh bóng đá Đức đang không có nhiều cầu thủ ở trình độ hàng đầu thế giới, bộ đội sinh năm 2003 nằm trong số những cái tên đáng chú ý nhất của Dimensions Cup bên cạnh sự xuất hiện của những ngôi sao dày dạn như Toni Kroos, Ilkay Gundogan. Cũng sinh năm 2003 như hai đồng nghiệp Đức, Xavi Simons có vai trò quan trọng không kém ở đội tuyển Hà Lan. Sau một mùa giải tỏa sáng tại RB Leipzig, Xavi Simons giờ đã trở thành ngôi sao của đội bóng áo da cam và mặc nhiên có được suất đá chính. Khi những ngôi sao tấn công hàng đầu của Hà Lan như Memphis, Depay hay Cody Gakpo đều đã trải qua quãng thời gian khó khăn trong mùa giải vừa qua, Xavi Simons sẽ là mũi tấn công mang đến nhiều hy vọng nhất. Tốc độ tốt, kỹ thuật cá nhân khéo léo và luôn sẵn sàng để bùng nổ. Cầu thủ số 7 của cơn lốc màu da cam hứa hẹn sẽ có bước tiến lớn trong sự nghiệp ở nước Đức mùa hè này. Rất nhiều cầu thủ trẻ khác cũng chắc chắn sẽ là trụ cột ở đội tuyển của mình trong kỳ Euro sắp tới. Jeremy Doku 2002 được xem là nhân tố mang đến sức bật cho đội tuyển vì tương đối già cỗi. Người đồng đội của Doku ở Man City, Josko Vadio 2002 chính là ngôi sao sáng giá nhất hàng thủ đội tuyển Croatia. Một hậu vệ trẻ khác là Antonio Silva 2003 nhiều khả năng sẽ có suất đá chính ở trung tâm hàng thủ đội tuyển Bồ Đào Nha bên cạnh người đàn Anh Ruben Dias. Ở vị trí những cây săn bàn, Rasmus Højlund 2003 sẽ giữ vị trí trung phong của đội tuyển Đan Mạch sau mùa giải đầu tiên tương đối tốt cùng Manchester United. Điều thú vị là hai đội bóng cùng bảng C với Đan Mạch là Slovenia và Serbia cũng đang sở hữu những tiền đạo trẻ xuất sắc của bóng đá châu Âu là Benjamin Sesko 2003 và Dusan Vlahovic 2000.
Cuộc so tài giữa những chân sút mạnh mẽ và đầy tham vọng này sẽ mang tính quyết định đến số phận của mỗi đội bóng. Tính đến trước Euro 2024, kỷ lục cầu thủ trẻ nhất từng ra sân ở Euro thuộc về cầu thủ Kacper Kudlowski của đội tuyển Ba Lan ở cột mốc 17 tuổi 246 ngày trong trận Ba Lan gặp Tây Ban Nha ở Euro 2020. Kỷ lục cầu thủ ghi bàn trẻ nhất thuộc về Johan Vonenten của đội tuyển Thụy Sĩ ở cột mốc 18 tuổi, 141 ngày trong trận Thụy Sĩ gặp Pháp ở Euro 2004. Rất nhiều người tin rằng cả hai kỷ lục này sẽ bị phá ở Euro 2024 tới.